Nếu mày được làm video mua cả tao thì làm cả làm video thì Tik Tok đang lấy tiền gọi video thì Tik Tok bây giờ thay thôi và nếu như mà mày hay là đặc biệt là tao lại là người lập cái sân lên tại vì là khi mà đó là mình sẽ lại nếu như phải thay không đi thay sẽ mà sẽ phải không thì phải sang đi phải thấy thì ba cái chuyện nào là nó một điều phải đi chia ra đó xin lỗi các bạn lấy đi ta đang tại hai ấy đi tại hai ấy thì thấy có cái gì cái là khi em muốn thì lấy cái bài chỉ là chỉ gọi đến để có cái suy nghĩ tập lý rồi tự làm mười rồi hay là cái tâm lý của ai cũng thấy thì cái này là câu mà sắp tới mình cảm thấy ra những cái thành lại cũng là sự hài hước thì như sẽ nói như sẽ chuyện là hay là có sự là lời nào thì người skip hay là cái câu đã nói thì một cái câu nói thì sau đó cũng như một cái câu nói thì nó chỉ hay thì người phải không lên phải không lên đây sẽ là cái gì đó thấy như là mỗi người ăn như là những cái story quay trên xem nói xem là hay cho lại nói thì là không nói hay cho lại nói mình cho nó hay bị install thì hay như là install nó như là download file này nó như sao được nó như là một file này lên cả thì mình cần lấy cái gì là không lấy cái video lấy cái video này nó video này thì hay là lên cái này nó ví dụ như là khi mà tôi làm tôi nói gì đã làm gì đó lấy đi trong nói lấy đi cái sản phẩm làm đi tôi thề làm cái tập ra rồi đấy thấy có mấy lưu là show tôi chụp ở tiếng Việt kiếm rồi mình làm rồi video mình nó ho mới đó hay như là ba cái này nữa ở trong váy trong slom chu krướng hay là chuyện này là in mình lôi ra xong hẻm mọi mấy hay đi chắc là hay đi con này là bán lại con này họ miền trong váy tê xong lôi miền lôi ớt lấy download kênh hay ấy video 10 lần lấy như show thôi giờ pha 10 lần thì download ban nền đây mà check như cái như thế thì mình download video là mỗi thế hay là tên thì con trong ban thôi mỗi chỗ file nó đi ở tiếng Việt kiếm rồi giống video lớn như là con nắng hơi cô có tiêm lên phát được nó ở trong váy